Xin chào, chúng ta đã sẵn sàng cho bài thiền thứ 3, cho tuần thứ 3 của khóa học Lamrim này. Và trong bài thiền trước, chúng ta đã hoàn thành một hành động của sự thật để gửi. Thực ra, toàn bộ việc đó là chúng ta đang nỗ lực gửi virus đến giữa mặt trời, phải không? Và tôi thích nghĩ nếu khóa học Lamrim của chúng ta liên tục, nếu chúng ta thành công cùng nhau thì điều gì đó sẽ xảy ra với virus, các bạn biết chứ? Có lẽ chúng ta có thể góp phần để dừng vấn đề này trên thế giới, và nó nên là như thế, phải không? Vì vậy, hãy nỗ lực, và chúng ta đã thực hiện một hành động của sự thật. Hành động của sự thật đòi hỏi một ít đạn dược. Hành động của sự thật thì giống như bắn súng, phải không? Và các bạn cần vài loại đạn dược. Các bạn phải nói nếu sự thật là tôi đã làm điều này, thì làm cho điều này xảy ra. Và chúng ta đã nói nếu sự thật là tôi đã thể hiện bất kỳ sự tử tế nhỏ bé nào, được chứ? Tôi đã từng đọc các bài báo về một ai đó đã phục vụ 100.000 bữa ăn trong các bệnh viện, kết nối tất cả các nhà hàng với các bệnh viện và phục vụ 100.000 bữa ăn. Và tôi đọc một bài báo khác về 5 bác sĩ từ trường đại học cũ của tôi, và họ chỉ đang làm những điều phi thường. Các bạn biết chứ? Những điều to lớn mà ảnh hưởng đến hàng ngàn và hàng ngàn người. Nhưng những người như các bạn và tôi trong suốt thời virus này không đi cùng với nỗi sợ chung, không đi cùng với bản năng sinh tồn chung, không đi ra ngoài và mua tất cả giấy vệ sinh vào ngày đầu tiên của thời virus. Các bạn biết chứ? Nỗ lực để làm những điều nhỏ bé cho những người khác, đó là đạn dược của chúng ta. Vì vậy, tôi đoán điều đó có nghĩa là nếu các bạn không làm bất kỳ điều nhỏ bé nào cho những người khác trong suốt thời virus này, thì hãy bắt đầu thôi, được chứ? Chỉ những điều tốt nhỏ bé, khuyến khích những người khác, cho những người khác một chút hy vọng, chia sẻ vài thứ với những người khác. Các bạn không phải... Tôi đã đọc về một người phụ nữ đã làm 30.000 cái khẩu trang hoặc điều gì đó, được chứ? Tôi đang không nói về điều đó. Tôi đang nói về việc nhận ra những người sợ hãi và những người buồn và những người lo lắng về tương lai, và cho họ thấy sự tử tế cơ bản nào đó của con người, được chứ? Vì vậy, đó là đạn dược của chúng ta, và rồi chúng ta đã thực hiện một hành động của sự thật. Nếu sự thật là trong những ngày của virus, trong thời virus, tôi đã làm điều tốt đẹp này với một người nào khác. Điều nhỏ, tốt đẹp, thanh lịch, thì những người mù nên bắt đầu nhìn thấy. Và những người đói nên được cho một bữa ăn ngon. Và những người bệnh nên khỏe hơn. Những người dựa vào máy trợ thở đều nên bắt đầu tự thở được. Và thậm chí, những người đi du lịch trong chiếc xe hơi của họ, bởi vì họ không thể đi bằng máy bay, họ nên được an toàn. Xe hơi của họ nên vận hành tốt. Những đứa trẻ nên được an toàn trong suốt thời gian khó khăn này. Những người già nên được an toàn trong suốt thời gian khó khăn này. Những người khó ngủ, tôi đã không nhìn thấy bất kỳ con số nào, nhưng nó đã trở thành một vấn đề rất lớn ngay lúc này. Rồi chúng ta đã thực hiện một hành động của sự thật, và chúng ta đã gửi điều đó đến những người đó. Bây giờ chúng ta sẽ thực hiện hành động khác của sự thật, được chứ? Đây là bài thiền thứ 3 và chúng ta đang chuyển sang phần khác. Chúng ta vẫn ở trong cõi con người, chúng ta vẫn ở trong thế giới của con người. Chúng ta đã đi ra khỏi các cõi địa ngục, các cõi súc sanh, các cõi ngạ quỷ, và chúng ta vẫn đang giải quyết những vấn đề trong thế giới này trong suốt thời virus này. Ngài Shantideva lập một danh sách, được chứ? Vì vậy, hãy nhớ chúng ta đang ở đâu. Chúng ta sẽ thực hiện bài thiền này bây giờ. Chúng ta sẽ thực hiện một hành động của sự thật. Chúng ta sẽ nghĩ về một vài điều tử tế nhỏ bé, tốt đẹp, nhẹ nhàng chúng ta đã cho đi trong thời virus này. Và chúng ta sẽ đưa ra một tuyên bố tinh thần rằng nếu sự thật là tôi đã làm điều tử tế nhỏ bé này, thì nguyện cho những điều sau đây sẽ xảy ra. Hơn nữa, có một danh sách những điều mà chúng ta muốn xảy ra. Vì vậy, chúng ta bắt đầu nào. Hãy sẵn sàng để thiền, được chứ? Hãy uống nước. Và những bài thiền này thì ngắn.
Chúng được thiết kế chỉ 15 phút something to thôi. do once or twice a day. Một điều gì đó để thực hiện 1 hoặc 2 lần một So we're ngày. going to make it very simple. We're going to get into the Vì meditation. vậy, chúng ta sẽ làm nó thật đơn giản. Chúng ta sẽ đi vào bài thiền Here we go. với 10 hơi thở. Long exhales. Bắt đầu nào. Keep Thở ra exhaling dài. until the lower tummy tightens. Tiếp tục thở ra cho đến khi than you bụng usually dưới thóp lại. Thở ra dài hơn các bạn thường thở. We're going to do 10 long breaths this way. Chúng ta sẽ thở 10 hơi thở dài kiểu này. Dài và nhẹ nhàng. Now please think about some small. Bây giờ vui lòng nghĩ về một vài điều tử tế nhỏ bé, nhẹ nhàng, tốt đẹp các bạn đã dành cho ai đó trong khoảng thời gian khó khăn này trên toàn thế giới. Who's afraid, worried about the future. Những người sợ hãi, lo lắng về tương lai. And some small gesture you made to them, but it should Và be cử chỉ real. nhỏ bé nào đó các bạn should be đã làm something cho you really họ. did. Nhưng nó nên là thật, nó nên là điều gì đó các bạn thật sự đã làm. And then say to yourself, let's do an act of truth. Và rồi hãy nói với bản thân, hãy thực hiện If một it's hành true động that của sự thật. during this Nếu sự frightening thật time, là trong khoảng thời gian đáng sợ này, tôi đã dành một sự tử tế nhỏ bé cho người khác, thì những điều sau đây then the nên xảy following ra. things should happen. Được rồi, và Here's đây our là list danh sách của chúng ta từ from chương the hồi hướng Master của Ngài Shantideva, Shantideva. chapter on dedication. Number 1, Số 1, people những người đang gặp trở ngại who are having với obstacles thực hành tâm linh của with họ, their spiritual đúng practice, không? right? These are deeper obstacles. Đây là những trở ngại còn sâu sắc hơn là việc không có thức ăn hoặc không có quần áo, được Beginning of chứ? this meditation Ở đầu của session, phần thiền we showed này, a photograph. chúng ta đã chiếu một bức ảnh của người phụ nữ trẻ đang thiền định và mọi người thì chế nhạo cô ấy. If it's true Vì vậy, that I have paid nếu some sự kindness, thật là tôi đã làm một vài điều tử made tế, obstacles thì to people's nguyện faith cho những trở ngại đối với đức tin và trí tuệ và tình yêu thương của mọi người được loại bỏ. Nguyện cho những trở ngại đối với cuộc sống tâm linh của họ được loại bỏ trên thế giới này. If it's true that I did this one kind thing, Nếu sự thật là tôi đã làm một điều tử tế này trong khoảng thời then gian may khó khăn everyone, này, everywhere, thì nguyện cho tất cả mọi người and ở it's tất humans cả mọi everywhere in nơi, the universe, may they và have the đó là freedom con người ở khắp mọi to nơi trong practice vũ trụ. Nguyện cho their họ own spiritual có path. tự do May they để have thực this hành freedom. con đường tâm linh của riêng họ. May they be free from interference. Nguyện cho họ có their sự private tự do spiritual này. Nguyện cho họ tự do
khỏi những trở ngại trong đời sống tâm linh của riêng họ. Và nguyện cho họ tự do khỏi sự chia rẽ bên trong của những người thực hành tâm linh. Nguyện cho họ tận hưởng một vài sự đoàn kết và hòa hợp trong những nhóm của những người thực hành tâm linh. Và nói chung, nguyện cho họ có sự tự do để theo đuổi con đường mà họ muốn nỗ lực. Here Shantideva adds another group of people. Ở đây, Ngài Shantideva đã bổ sung thêm một nhóm người khác. Đây là những người không có khả năng thực hành tốt, bởi vì những nhu cầu vật chất, họ không có đủ thức ăn, họ không có đủ tiền, họ không có đủ quần áo, và nó thực sự tổn hại cơ thể của họ. Và sự tổn hại đó đến cơ thể của họ cũng làm tổn hại lòng tự tôn của họ. Vì vậy, nếu sự thật là tôi đã dành sự tử tế này cho ai đó, thì bằng hành động của sự thật này, nguyện cho những người như vậy, với sự tự ti, nguyện cho họ có sự thực hành tâm linh lớn lao. Và ở đây, Ngài Shantideva bao gồm cả những người được sinh trong một xã hội có nhiều giai cấp khác nhau trong xã hội đó. Và trong những giai cấp đó, họ được sinh ra trong những giai cấp thấp hơn. Và họ đã bị lợi dụng hoặc họ bị tổn thương một cách có hệ thống, bằng hệ thống của nền văn hóa của họ, và họ bị chèn ép. Nguyện cho những người đó ngay lập tức tìm được quyền và địa vị để tận hưởng một sự thực hành tâm linh sâu sắc. Và nhân tiện, tôi sẽ lấy đi những hạt giống của những suy nghĩ xấu, những từ xấu và những hành vi xấu đã được thực hiện bởi bất kỳ ai trong những người này trong quá khứ, được chứ? Điều này tương tự như việc lấy đi sự đau ốm khỏi một người. Sự đau ốm là cái chúng ta gọi là sự khổ đau hệ quả. Và những hạt giống cho điều đó là tiêu cực, trở nên tiêu cực trong cách các bạn nói, cách các bạn suy nghĩ, cách các bạn hành động. Vì vậy, nguyện cho hành động của sự thực này cũng loại bỏ sự đau khổ trong hình dạng của nỗi đau sắp tới. Những điều chưa đau khổ, nỗi đau đang chờ để xảy ra. Nếu tôi đã thực hiện hành động của sự thật này, nguyện cho mọi người thể hiện cách cư xử yêu thương với nhau. Nguyện không có sự tăm tối trong thái độ của họ hoặc hành vi của họ. Nguyện cho họ hoàn toàn trong sáng, hữu ích và tử tế với nhau. Nguyện cho tất cả những người thực hành tâm linh thông qua hành động của sự thật của tôi được sống trường thọ. Nguyện cho họ cảm nhận được những trải nghiệm của sự hân hoan. Và rồi, Ngài Shantideva kết thúc bài thiền này một cách rất ngọt ngào. Nguyện cho từ chết biến mất trên thế giới này. Nguyện cho chúng ta tới một thời kỳ trên thế giới này không ai còn biết đến từ virus nghĩa là gì, và không ai còn nhớ từ Covid nghĩa là gì nữa, và thậm chí không ai còn nhớ từ chết từng có nghĩa là gì. Bởi vì những điều này đã biến mất. Nếu sự thật là tôi đã thể hiện một vài sự tử tế trong lúc đại dịch này, thì nguyện cho những điều này sẽ trôi qua.
Sau đó hãy từ từ mở mắt ra, hãy kéo giãn cơ thể và chúng ta sẽ thực hành bài thiền này trong một tuần. Và sau đó chúng ta sẽ tiếp tục với ngày Shantideva vào tuần tới. Cảm ơn các bạn. Cảm ơn team. Cảm ơn Seiji.